chiếc vây cá này. Đuôi cá rồi vây cá. Bây giờ mình sẽ cắt những cái hình vàng nhỏ như thế này. Để lát nữa mình sẽ gắn lên những cái chiếc vây kia, cho nó nổi bật cái chiếc vây hoặc cái chiếc đuôi của mình lên. Cắt từng